Chào mừng Nị đã quay trở lại với series âm nhạc trên màn bạc. Tuần trước mình đã đi thăm nước Mỹ với những chàng cao bồi rồi. Vậy thì tuần này hãy cùng cô đi đến một quốc gia khác, một biểu tượng của lãng mạn và tình yêu. Đất nước đó là nước Pháp. Đối với nước Pháp, rất khó để có thể có một thái độ dửng dưng trung lập. Người ta, một là cực kỳ thích cái chất lãng mạn của người Pháp, hai là cực kỳ ghét cái kiểu điệu đà, bảnh chọe của họ. Nhưng dù sao đi nữa, người Pháp thường vẫn không quan tâm thế giới nghĩ gì về mình và vẫn sải bước trên con đường riêng của họ. Trong điện ảnh cũng vậy. Vào thập niên 50, cảm thấy nhàm chán với phong cách làm phim truyền thống, một số đạo diễn Pháp như là Jean-Luc Godard hoặc là François Truffaut đã tạo ra một phong cách làm phim mới có tên là French New Wave. Không cần những khoản đầu tư khổng lồ, French New Wave tạo nên những thước phim chân thật bằng phong cách làm phim tương tự như phim tài liệu, với toàn bộ cảnh phim và âm thanh được quay thực tế, rồi cắt nhỏ và ráp lại với nhau với kỹ thuật jump cut. Thì phong cách này đã tạo nên cơn sốt trên toàn thế giới vào thời điểm đó, và đến bây giờ vẫn là nguồn cảm hứng cho những đạo diễn thế hệ sau như là Quentin Tarantino hay là Vương Gia Vệ học theo. Với một phong cách làm phim độc đáo như vậy, âm nhạc sử dụng dĩ nhiên cũng sẽ không theo lối mòn. Có nhiều phong cách nhạc phim khác nhau cho dòng phim này. Ví dụ như những bản nhạc phim của Georges Delerue thường sẽ theo phong cách cổ điển. Il y a 5 minutes, je savais que j'avais embrassé ce type-là, t'étais prêt à changer d'avis quand même. Si j'ai refusé ce travail, c'est pour toi. C'est à cause de toi pour que tu changes d'avis sur moi. Ne me touche pas. Je ne t'aime plus. Il est impossible que je t'aime de nouveau. Même si je refuse, tu continueras de me mépriser? Oui, je continuerai. Pourquoi? Dis-moi pourquoi, Camille, il y a bien une raison. La raison, c'est toi. Comment moi? Hoặc một số tác phẩm sẽ sử dụng âm nhạc vô điệu tính, không có giai điệu gì cụ thể. Ngoài ra còn một dòng nhạc phim phổ biến khác mà mình sẽ đào sâu hôm nay, đó là nhạc phim của Michel Legrand với ảnh hưởng từ nhạc jazz. Trải qua quá trình đào tạo về nhạc cổ điển, cộng thêm tình yêu với nhạc jazz, do đó âm nhạc của Legrand có nét hiện đại nhưng cũng không kém phần tinh tế và tao nhã. Toutes portes ouvertes en plein courant d'air. Je suis une maison vide sans toi, sans toi. Comme une île déserte que recouvre la mer. Mes plages se dévident sans toi, sans toi. Belle en pure perte, nue au cœur de l'hiver, je suis un corps avide, sans toi, sans toi. Rongé par le cafard, morte au cercueil de verre, je me couvre de rides sans toi, sans toi. Et si tu viens trop tard, on m'aura mise en terre, seule,
sans toi, sans toi. Đây là bài hát Sans Toi trong bộ phim Cleo từ 5 đến 7 của đạo diễn Agnès Varda. Nhờ bộ phim này mà Legrand có cơ hội hợp tác với chồng của Varda là Jacques Demy trong một bộ phim ca nhạc có tên là Những chiếc ô ở Cherbourg. Đây cũng được ví như là một bản opera do các nhân vật hát xuyên suốt bộ phim. Mà điều thú vị hơn là những đoạn đối thoại đều chỉ xoay quanh một giai điệu chính mà mình đã nghe trong phần mở đầu thôi. Bộ phim nói về chuyện tình giữa anh thợ sửa xe tên là Guy và nàng Geneviève xinh đẹp. Hai người yêu nhau, hứa hẹn sẽ cùng nhau xây dựng mái ấm và đặt tên con là François. Mais je ne pourrai jamais vivre sans toi. Je ne pourrai pas ne pas j'en mourrai. Je te cacherai et je te garderai. Mais mon amour ne me quitte pas. Tuy nhiên, do sự ngăn cản từ gia đình và sự chia cắt của chiến tranh, Geneviève được gả cho một thương nhân giàu có. Cô đặt tên con gái là Françoise. Còn Guy sau cùng cũng lập gia đình với một cô gái khác, người đã ở bên cạnh anh lúc khó khăn. Họ có một con trai và cũng đặt tên là François. Giai điệu đó trong cảnh trước là khoảnh khắc của tình yêu. Vài năm sau khi gặp lại nhau trong một đêm tuyết, cũng với giai điệu đó, nhưng lần này là một đoạn đối thoại lạnh lùng giữa hai người đã từng yêu. Tình yêu thuở trước đã đi đâu mất rồi? Comment l'as-tu appelée? Françoise, elle a beaucoup de toi. Tu veux la voir? Je crois que tu peux partir. Toi, tu vas bien? Oui, très bien.
thì sự tinh tế của âm nhạc nằm ở đó đó nị. Một cảnh chia tay, không nước mắt, không một lời trách cứ, nhưng nhờ bản nhạc của Legrand với điệu thứ và giai điệu buồn da diết. Với cô, đây vẫn là một trong những cảnh chia tay dây dứt nhất trên màn ảnh. Bộ phim sau đó được đề cử giải Oscar cho nhạc phim hay nhất và cũng mở ra cánh cửa để Michel Legrand đến với Hollywood. Sau đó, ông đoạt thêm 3 giải Oscar cho 3 bộ phim khác, trong đó bản nhạc The Windmills of Your Mind trong bộ phim Phi vụ của Thomas Crown đã trở thành kinh điển. Phần đệm nhịp nhàng cộng với sự vội vã trong giai điệu chính, nên chỉ cần nghe vài nốt thôi là mình có thể cảm nhận được cái chuyển động của chiếc cối xay gió. Cũng giống như nội dung phim này là cuộc đấu trí lẫn đấu tình giữa tay trộm điển trai Thomas Crown và nữ thám tử Vicky Anderson. Round like a circle in a spiral, like a wheel within a wheel, never ending or beginning on a never spinning reel, like a snowball down a mountain or a carnival balloon, like a carousel that's turning, running rings around the moon, like a clock whose hands are sweeping past the minutes of its face, and the world is like an apple whirling silently in space, like the circles that you find in the windmills of your mind, like a tunnel that you follow to a tunnel of its own, down a hollow to a cavern where the sun has never shone, like a door that keeps revolving in a half-forgotten dream, or the ripples from a pebble someone tosses in a stream, like a clock whose hands are sweeping past the minutes of its face, and the world is like an apple whirling silently in space, like the circles that you find in the windmills of your mind. Keys that jingle in your pocket, words that jangle in your head. Why did summer go so quickly? Was it something that you said? Lovers walk along a shore and leave their footprints in the sand. Is the sound of distant drumming just the fingers of your hand? Pictures hanging in a hallway and the fragment of a song. Half-remembered names and faces, but to whom do they belong? When you knew that it was over, you were suddenly aware that the autumn leaves were turning to the colour of her hair. A circle in a spiral, a wheel within a wheel, never ending or beginning on an ever-spinning reel, as the images unwind, like the circles that you find in the windmills of your mind. Thì một chia sẻ thú vị cho Nị nha. Bản nhạc này khi dịch sang tiếng Pháp thì lại được dịch là Les Moulins de mon cœur. Thì Les Moulins vẫn là những chiếc cối xay, nhưng thay vì từ mai trong tiếng Anh nghĩa là tâm trí, thì ở đây lại là cœur, nghĩa là trái tim. Không còn trí nữa, chỉ còn tâm thôi. Điều này có lẽ cũng đúng với người Pháp. Mọi thứ đều có thể quy về cảm xúc. Giờ để kết thúc bài hôm nay, mình sẽ nghe lại bản nhạc phim của Những chiếc ô ở Cherbourg. Một chuyện tình cũng kết thúc bằng câu họ sống hạnh phúc từ đó về sau, chỉ là không bên nhau mà thôi. Depuis quelques jours, je vis dans le silence des quatre murs de mon amour. Depuis ton départ, l'ombre de ton absence me poursuit chaque nuit et me fuit chaque jour. Je ne vois plus personne, j'ai fait le vide autour de moi. Je ne comprends plus rien parce que je ne suis rien sans toi. J'ai renoncé à tout parce que je n'ai plus d'illusion de notre amour. Écoute la chanson. Non, je ne pourrai
se sont séparés sur le quai d'une gare. Ils se sont éloignés dans un